Chào mừng em quay trở lại với series podcast của OEG Animal. Hôm nay tôi sẽ dẫn anh em đến một nơi mà tôi thể nói là rung trong phố luôn nhé. Hôm nay nhân vật chúng ta một người bạn, một người em, một người cộng sự và cũng như là một người học trò của tôi. Và xin mời em đây là bạn Thành Cát. Hello mọi người, mình là Thành. Thì, mọi người hay gọi là Thành Cận ấy. Thì mình là founder của TC Reforest. Năm nay mình 25 tuổi. Về các sản phẩm của TC Reforest thì sẽ mang hơi hướng nó khá là tự nhiên, thiên nhiên ấy. Kiểu như là các bể Terra này, tranh riêu này, tranh riêu bonsai này và một số loại bán cạn nữa. Giới thiệu các bạn thì đây là một chiếc bể terrarium. Thì terrarium nó là một cái môi trường kín, nó tuần hoàn một cách tự nhiên. Khi mà có đèn ấy thì cây bắt đầu nó sẽ nhả oxy ra để nó hấp thụ lại cái CO2. Còn khi mà mình tắt đèn thì nó sẽ gọi là hấp thụ oxy và nhả CO2. Đấy, nó như là một cái môi trường bên ngoài nhưng mình tái tạo lại trong một cái bể. Thì các độ ẩm hay là ánh sáng hay là vi sinh các thứ ở trong bể cạn có vi sinh đúng không thầy? Đúng rồi. Bể cạn có vi sinh. Mà chú ý anh em nhé, đèn ở đây bạn Thành nói là đèn có ánh sáng quang hợp nhé, chứ không phải đèn nào là cũng bằng được đâu nha. Đèn chuyên dụng, có quang phổ, giả ánh sáng mặt trời. Đấy, các nghĩa rõ nét đấy. Đúng rồi. Biết tôi về. Thì khi mà có đèn nó mới quang hợp được thì bắt đầu nó mới gọi là tạo được cái môi trường hoàn thiện của một cái bể Terra. Còn đây là cái thuộc gọi là cái hệ dành cho gọi là anh em nào mà thích chăm, thích kiểu ngắm nhìn cây nó lớn. Còn một cái hệ nữa gọi là cái hệ này. Cái hệ này hệ gọi là hệ lười. Hệ này là gọi là tranh rêu, hay gọi là có rất nhiều cách gọi. Thì nó là tranh rêu bảo tồn, thì đấy là theo cách mình gọi. Hoặc là có những người mà anh em gọi là tranh rêu tiêu bản. Đúng rồi. Đó. Theo anh xử lý, theo anh thì cái tên gọi là tranh rêu tiêu bản là ok nhất. Tại vì có thể nói là Ban Thành đây là một người gìn giữ thiên nhiên nhé. Đấy, Ban Thành này là một người gìn giữ thiên nhiên. Tại vì tôi cũng biết được bạn từ khá lâu rồi, khoảng chục năm nay rồi. Thì bạn có cái thú vui là sưu tầm những cây bản địa. Đấy, trên tay tôi và Ban Thành đây là hai cây Aracia mà hàng đặc hữu của rừng Việt Nam. Mà tôi cũng là thằng chơi cây nhưng mà tôi nhìn con này là lạ luôn đấy. Em nói cho mọi người biết là nó hay ở gì và nó lạ ở điểm gì anh xem nào. Thầy thấy cái sắc tố lá nó. Đó. Đấy, hoặc là hay con này. Thì thật ra là gọi Adicia cũng đúng. Cái cây bản địa này mà để mọi người biết đến nhiều nhất thì mọi người hay gọi là lá khôi. Cây khôi. Khôi à? Cây này thì em nghe nói nhá. Cái này là nghe nói là cái này là người dân tộc người ta hay dùng để sắc thuốc. Thứ nhất là có dược liệu. Đấy. Này là liên quan đến dược liệu à? Mà con này hay ở một cái điểm là như này. Nội những con như này nó hay ở cái điểm là ví dụ trong một cái thời tiết khí hậu mà nó mát, ẩm cao thì lá nó sẽ đen. Nó sẽ đen đó, nó theo thời tiết. Còn chỗ nào mà lá mà nó mà kiểu cái thời tiết mà nó nóng, nó hầm thì lá lại về cam. Cái sắc tố của nó thay đổi theo nhiều theo môi trường. Đúng hay, nhưng mà cái này tôi thấy là nó còn gân guốc ở trên mặt lá cơ, cũng khá là thú vị. Bạn nào mà yêu cây yêu cối thì cũng có thể là sưu tầm những cây dạng như này. Nguồn gốc xuất xứ. Con này thì nguồn gốc của nó là các vùng núi cao. Vùng núi cao à? Theo tìm hiểu thì nó ở các vùng núi cao. Thế ông đào đâu ra được mấy cây này? Thì là cũng thuộc hệ đi sưu tầm các kiểu thôi thầy. Một số cây thì mình nhặt được, còn một số cây thì mình trong các kiểu các giỏ lan giỏ lủng với thầy. Và nó hay có với quả hạt giống hạt dũng ở trong. Rồi. Ôi lớn lên là chơi rồi đúng không? Đây, ngoài hai cây Aracia ra thì đây tôi biết là có cây Bromila. Cây này thì tôi biết. Bromila cũng là một dạng cây đặc hữu của rừng Việt Nam nhé. Thì trên cái mặt lá này, khi một cây trưởng thành ấy, trên mặt lá có những cái đốm trắng. Đấy, rất là hay và rất thích hợp trồng trong cái môi trường bán cạn. Thì cái môi trường bán cạn là gì? Như hôm trước đã nói rồi. Môi trường bán cạn là môi trường nửa nước nửa cạn và có ẩm cao. Bạn là Thành là cũng bạn là có thể là cũng là là người lọ mọ anh em nhá. Bạn sưu tầm trong này có rất là nhiều cây đẹp này. Cây này là cây nước ngoài về nhá. Lá rất là to, sau có thể lá là những cái mâm luôn đây này.
Đấy, quanh đây là rất nhiều loại lá luôn, tí tôi sẽ review từng loại cho anh em xem. Và đây tôi cũng giới thiệu anh em một trong những cây mà anh em kiểng lá thế giới nhé, cũng rất là yêu thích và săn đón. Cây này gọi là cây thu hải đường. Cây thu hải đường rất là đẹp, trên mặt lá có lông, mặt trước một màu và mặt sau là một màu. Đấy, nghe thấy không? Rất là đẹp luôn. Đây là một loại hải đường của Việt Nam nhá. Đây nữa, đây cũng là một loại hải đường của Việt Nam, nằm trong các khu rừng nhiệt đới, vùng khí hậu mát và ưa. Nào ông Thành, ông có giới thiệu thêm về cái gì về hai loại này không? Về cái begonia này thì nó là nhiều người nhầm tưởng bọn bego này sẽ sống theo cái kiểu là phải thật ẩm. Đúng, cái đấy là đúng, nhưng mà là nó chỉ là gọi là thầy kiểu gọi là một biểu sự thật rồi, nghe không? Đúng. Nó hơi đủ, nó là như biểu của sự thật thôi. Mọi người phải kỹ này, chơi cái bego này, cái giá thể của nó là cái môi trường thì là nó cần ẩm, nhưng mà giá thể nó phải khô. Đấy, có nghĩa là mình là phải thoát nước. Đúng rồi, mình chơi kể ở trong bể hay là bọn Lumia này cũng thế. Đấy, nó hai con này nó tương tự nhau. Bọn này lá thì nó lại cần khô hơn bọn bego này một xíu, nhưng mà vẫn chơi được với bán cạn nhá, vẫn thoải mái. Nhưng mà bọn này, cả hai bọn này đều cần một cái loại giá thể, cần mình kiểu setup cho một cái môi trường mà cái chỗ này nó không bị ngập nước quá nhiều. Rồi giá thể khô, ráo nước đó, phẳng dễ. Chứ mọi người đừng có nghĩ là khi mà mình trồng cây ấy, thì môi trường ẩm nó liên quan đến cả giá thể, không phải đâu. Chỉ cần môi trường ẩm thôi, còn nếu mà bạn làm giá thể ẩm thì cụ đi là tôi cụ lạch phát luôn. Anh em tôi cũng là mất rất là nhiều ngân xuyến vào những cái công cuộc chăn nuôi cây này rồi. Tôi cũng vẫn khuyên anh em nuôi cây gì hay con gì là đều phải nghiên cứu kỹ từ đầu, hoặc là tham khảo ý kiến của những người đi trước đó, để tránh những cái mất mát không đáng có xảy ra trong tương lai. Cái đấy là cái gọi là tip rất là chuẩn đấy. Đây tôi thấy ở trên bàn đây là có một cái tác phẩm rêu bảo tồn thôi, mà gọi là tác phẩm tiêu bản rêu đi. Em có thể giới thiệu qua cho mọi người biết nguồn cơn nào, mục đích ý nghĩa đấy, và những thứ liên quan đến tác phẩm này. Thì hồi xưa nhá, để chia sẻ mọi người thì em là thuộc dạng là không thích những cái đồ khô như này. Cá nhân em thì em không thích cái đồ khô cái dạng như thế này. Nhưng mà vì em là một cái người mà kiểu háo thắng, phải hiểu em. Em háo thắng, em thấy Tây người ta làm được, nước ngoài người ta làm được, mà làm ra những cái tác phẩm mà em khẳng định luôn là về tay Việt Nam thì có thể đẹp hơn rất nhiều lần. Đấy thì mình cũng nghĩ là tại sao nước ngoài làm được của mình lại không làm, sao mình không thử. Thì lúc mà mình thử rồi thì bắt đầu mới thấy là cái bọn tranh rêu này nó phù hợp, nó dễ áp dụng cho rất nhiều trường hợp mà khách hàng muốn. Ví dụ là cái bể TA này thì khách hàng phải chăm sóc này, phải đèn đóm này, phải tưới nước này. Nhưng mà tranh rêu này thì khác, khách có thể mua về và treo như một cái món đồ gọi là món đồ decor. Đấy. Hay, nói chung là một món đồ decor mà tạo không gian xanh thì anh cũng luôn hướng mọi người đến cái việc đó, gần gũi với thiên nhiên và môi trường, từ đó ra tay chung sức bảo vệ thiên nhiên và môi trường. Cái đấy là đúng rồi, cái đấy là giao giảng 20 năm nay rồi. 20 năm nay rồi, không biết có ông nào gọi là fan hâm mộ không. Đấy, sau đến cái tranh rêu nhá, thì đây là một bể Terra tiêu chuẩn và cũng khá là cầu kỳ, với một cái vỏ bọc là hình có hình quả bóng. Hình quả bóng, tôi rất yêu bóng đá nhá. Sau chương trình này tôi sẽ xin bạn Thành là đem về, mà không biết là tính bao xu không biết, nhưng mà xin đã, xin được là xin. Trong này tôi thấy đây này rất là nhiều dương sỉ này, rêu này, cây leo này, được có cả Dorima đúng không? Đúng rồi. Có liên cả nắp ấm. Đấy, cái bể này tôi thấy rất là bạn Thành làm rất là cầu kỳ, anh em thấy đẹp không? Đây quay ra hướng sáng cho anh em xem này. Đấy, đây là một hệ thực vật khép kín, hoàn thiện và hoàn hảo, đầy đủ. Em có chia sẻ gì với mọi người về cái tác phẩm này không? Tại sao mà em cửa hàng có nhiều bể như thế mà em lại sâu cái bể này cho thầy xem? Là vì em tự hào là cái bể này dùng đến 80-90% là thực vật Việt Nam. Ấy chà, hay đấy. Nó
đâu nhất thiết mình cứ phải chơi những cái dòng cây mà cây nhập hay là cây Indo tên chủng các thứ nó rõ ràng để làm gì đâu. Đúng rồi, vẫn đẹp mà, anh thấy bản thân anh nhìn thấy là anh thấy mê luôn, rất là đẹp. Tại vì đơn giản là cây hay là nguyên liệu nào lũa lủng các thứ mình vào trong một cái bể thì cuối cùng cũng chỉ hướng đến cái đẹp thôi. Đúng rồi, quan trọng là óc sáng tạo đúng không? Đây quan trọng là óc sáng tạo. Đấy các bạn thấy không? Với một người có óc sáng tạo như bạn Thành đây, vì bạn có thể chế cháo từ những cái cây dường như là bỏ đi, chúng ta không để ý đến riêng sỉ những cái cụm rêu mà có thể là khai thác ở ngoài bờ tường ấy, khai thác ngoài đường, bạn đưa vào trong tường đấy, bạn đưa vào trong bể tạo thành một cái bố cục khá là nghệ thuật và đẹp. Bản thân tôi cũng làm ra được cái tác phẩm này nhưng mà tôi thấy là điểm phải đến 9,5 trên 10 rồi, đúng là gần như hoàn hảo đấy, gần như hoàn hảo, khá đẹp. Chỉ là khi mà mình chơi cái TA này có một lưu ý rất quan trọng thôi. Khi mà mình chơi một cái bể thì đầu tiên là cái ánh sáng và cái độ ẩm. Thì khi mà mình thuần được cái đấy rồi thì bắt đầu là đến giai đoạn cây nó trổ mã. Thì thường khi mà khách hàng hay là người mới chơi đến cái giai đoạn cây trổ mã là bắt đầu là sướng, là mình kệ nó, mình không cắt tỉa, mình không chăm sóc gì cả, lại là sai. Đấy là lại là một sai lầm. Thì cái dạng này khi mà bạn càng cắt nhiều, bạn tỉa tót cho nó thì tất cả các tầng cây khi mà mình set up một cái bể thì mình đã mình dự đoán các tầng cây nó sẽ mọc như thế nào. Đúng rồi, phải tính trước ngay từ đầu. Tại vì ngay cả cái bố cục và khi mình đưa vào bể mình đã phải tính được từ lúc làm bố cục là tầng nào, hệ nào, cây nào là phải vào đúng cái vị trí của tầng đó, cây đó. Tại vì nuôi ở nhân tạo ấy thì nó không phải như nuôi ngoài tự nhiên, là ánh sáng mặt trời là quay một vòng quanh trái đất thì ánh sáng nó sẽ được chiếu các góc. Còn ở đây thì mình nuôi bằng đèn nhân tạo thì cái ánh sáng nó chỉ chiếu được một góc thôi. Còn nếu mà để quay đi theo cái chiều ánh sáng mặt trời ấy, thì thời gian đâu mà quay cả ngày được. Thì đấy là bể chơi mình rồi, là bể nó vã mình rồi. Thì mọi người nên chú ý là khi mà cây bắt đầu nó trổ mã là bắt đầu phải cắt tỉa ngay để cho giữ tất các tầng thực vật đều được nhận ánh sáng. Đó là cái quan trọng nhất. Thì cái bể nó sẽ cực kỳ bền, chơi cực kỳ lâu. Nên là nhiều người cứ hỏi em là TA chơi được bao lâu thì cái đấy thì phải nói thật là không trả lời, đúng không? Không tùy tay. Theo nghiên cứu và được biết của anh thì có một ông cụ với anh tên hình như là David Latimer hay sao, ông có một cái bể từ năm 1960. Wow. Từ 1960 đến bây giờ là khoảng tầm 65 năm. 65 đúng không? Đấy, họ đến mức 65 năm. Bao nhiêu rồi đấy. Khéo mình coi cái bể vẫn còn luôn. Đấy, thế nên là nhiều bạn hỏi là tuổi thọ của một bể Terra có tuổi thọ bao nhiêu lâu thì theo tôi nghĩ là không có câu trả lời chính xác đâu. Sẽ không có câu trả lời gì chính xác cho câu hỏi này. Những người bạn của tôi thì có những bể có tuổi thọ chỉ khoảng 2 tuần đấy. 2 tuần đấy. Còn tôi bể chỉ thọ 2 tuần tại vì đằng xa 2 tuần nó không làm gì cả. Là tôi. Đấy, thế nên là anh em mà lao vào món này thì cũng cần phải nghiên cứu kỹ cái quỹ thời gian của mình dành cho nó. Một tuần theo tôi là chỉ cần khoảng tầm 10 phút trong một tuần. 10 phút đấy làm gì? 10 phút đấy để tưới cây thôi. Chúng ta dùng những cái bình nhỏ, bình xịt nhỏ, xịt xương nhỏ và tưới cho cái bể của chúng ta một tuần 2 lần. Đấy, một tuần 2 lần, thế là ok rồi. Còn nếu mà thêm nâng cao lên thì khi mà cây phát triển đến cái ngưỡng là nó phá bố cục của các bạn thì các bạn thì cần cắt tỉa cho nó thu gọn vào bố cục cũ. Thế thôi là sống khỏe. Còn bao nhiêu năm hay không là do các bạn chứ không phải là do chúng tôi. Thế thôi, quan trọng là như thế. Đây, xung quanh đây thì anh thấy còn nhiều bể bán cạn nữa. Em có thể giới thiệu và lơ tả qua một số cái mẫu bán cạn và những ý tưởng nào mà để em triển khai cái mẫu bán cạn này. Trước hết thì em muốn nói rõ hơn cho mọi người là bán cạn là như thế nào. Đấy, trước em cũng có xe số từ trước rồi. Đấy mà cần hiểu gì thì em bổ sung cái đoạn luyện. Thì này, theo em ý, thì cái thầy biết là về Việt Nam mình là hay bị gọi là cái kiểu đánh cháo khái niệm. đúng rồi. Vậy đấy thì hiển nhiên rất là nhiều. Đánh cháo khái niệm rất là nhiều. Tóm gọn cho tất cả những cái như ví dụ như là bể cá này, bể Terra này, bể cá là aquarium, đấy, Terra này, hay là làm về những cái sa mạc này, hay là Balu này, đấy thì nó đó chính xác thì nó là trong một gọi là tập mẹ là vivarium. Đó thì những cái bể mà khi mà mang về Việt Nam này, những cái bể của Myos bò sát đấy thầy, họ set up xong
thì họ đánh trào khái niệm luôn, họ gọi đấy là vivarium. Nhưng mà đấy là không phải, đấy chỉ là một cái gọi là cái hệ gọi là terra to thôi, terrarium to thôi. Đúng rồi. Đó, còn nó khác biệt với cái bọn Palu là có nước. Đúng rồi. Còn bọn em đang làm, tất cả hai cái bể em đang làm ở cửa hàng này thì là em thể gọi đó là một cái bể terra, cái to size lớn đó. Còn về đây khách muốn gọi là Viva thì em chiều cao tác gọi là Viva. Thực ra là anh cũng không thấy nhiều những cái bạn mà có thể là nhận định rõ giữa bán cạn này, Terra này, Viva này. Mà thường thường người cứ những size lớn là thấy người ta gọi là bán cạn. Vâng. Nhưng thôi, không sao đâu. Đúng rồi, thì nó là tùy cách hiểu của mỗi người. Đúng rồi, tùy cách hiểu mỗi người. Còn nếu mà về Cái đấy là không quan trọng. đúng rồi, hiểu cái nào cũng được. Ra là chỉ là cái tên của mình, quan trọng là nó mẹc hay là xấu thôi, chứ còn mình không quan trọng là nó to hay nó nhỏ. To hay nhỏ là có liên quan đến cả tài chính nữa mà. Đúng rồi. Tiền to thì ông mổ cái to, tiền nhỏ ông chơi cái nhỏ là chuyện bình thường, chả sao hết. Quan trọng nó vẫn cần một cái tên, còn đâu tên anh là tùy em nhá. Tên anh là tùy em. Cứ đẹp là được. Đúng rồi, cứ đẹp là được. Trong cái cách setup của em, trong cái mindset khi mà em setup một cái bể terra hay là một cái bể bán cạn thì em luôn cố gắng miêu tả lại thiên nhiên một cách gọi là rõ nét nhất có thể. Cái đấy anh đồng ý và anh cổ suý luôn. Và anh cổ suý luôn. Đấy, nhiều khi như hôm trước ngồi nói chuyệnกับbạn Trung ấy thì bạn bảo là một có hai trường phái, một là mô phỏng lại những cái cảnh quan thiên nhiên, hai là một cái sáng tạo. Đúng ạ. Thực ra là cái sáng tạo cũng là một cái nét rất là hay, sáng tạo cũng là một cái nét rất hay, nhưng về bản chất ấy, thì vẫn là một cái cốt lõi là bám sát với thiên nhiên nhất có thể. Tại vì sáng tạo nhiều khi tôi thấy là nhiều anh em setup và đưa lại cả khủng long rồi là tên là mô hình các thứ vào, nhìn nó thấy không, bản thân tôi nhá, tôi không biết anh em thấy đẹp như nào, nhưng mà bản thân quan điểm và góc nhìn của tôi thấy nó không ra một cái kiểu gì đó nó đi vào lòng người được. Nó theo Có thể là tôi là quá tuổi rồi, tôi quá cái tuổi đấy rồi, không sao cả, anh em thấy đẹp là anh em cứ chơi thôi. Nó theo gọi là cái gọi là trường phái tiểu cảnh. Tiểu cảnh Thì theo cái mindset của em mà làm một cái bể ra, tất nhiên là làm một cái bể để chơi với cả làm một cái bể cho khách là nó khác nhau. Đấy, cái đấy thì em sẽ nói phần sau. Còn về cái mindset về khi mà mình up cái bể mà nó hoàn thiện rồi thì em như vừa nói với thầy là nó là miêu tả lại thiên nhiên, thì có hai cách miêu tả lại thiên nhiên. Đấy, loại hai cách khác. Đấy, nó cái đấy hay. Nó là một là mình miêu tả lại cả một quang cảnh hùng vĩ của một cánh rừng. Đấy, như là các bể cá mà thầy biết làm, người ta cứ làm dùng cái lũa thạch sùng á. Rồi. Cái thứ hai là miêu tả lại một góc rừng thiên nhiên, thì em lại ưu ái hơn về một cái góc kiểu như là một cái góc cổ thụ này, hay là một góc cây gãy đổ này, em lại ưu ái hơn về các phần đá đắc như thế. Đó là một dạng tàn tích, nhiều nó vào dạng tàn tích, tầng đầm. Thứ hai chỉ là mình khui nhỏ lại thôi. Cái góc gì mình khui nhỏ lại rất hay, thì mình hãy miêu tả lên một cái bể. Ở trong này có cái bể nào mà mô phỏng cái điều nhân nói không? Có, em hai chiếc bể lớn nhất của em hiện tại đang mô phỏng lại cái em vừa trình bày. Thì là một cái thì là về các cành rừng, một góc cành rừng anh được biết là em đi rất là nhiều, đi trekking rất là nhiều, gọi là khu vực miền núi phía Bắc này, thì hai cái bể đó có tên không? Em thì em không đặt tên như thế, không đặt tên với cả em không đặt tên. Thật ra là em đi cũng rất nhiều, như anh nói thì em đi rất là nhiều rồi, nên là nhiều lúc mình đi mình chỉ lưu lại những cái ký ức của mình thôi. Thì hồi xưa em có một con bể bớt làm gọi là nhiệt huyết của mình đấy, một con bể ngang terra, em làm lại miêu tả lại rừng rêu Tà Xùa. Vâng, rừng rêu. Còn đấy thì có một cái rừng rêu đợt này đang hot ở Tà Xùa. Em còn chưa được gọi là được tận mắt để nhìn, nhưng mà nhìn trên ảnh, trên kiểu các bạn share lại thì nó đẹp kinh khủng luôn. Nó như một cái khu mà người ta set up ấy thầy, mà mẹ thiên nhiên nó mang lại rồi, thiên nhiên mang lại. Nhưng mà anh hỏi câu này hơi cá nhân nhé. Thế nào nhỉ? Em đi du lịch trong và ngoài nước rất là nhiều rồi, và anh cũng thế. Nhưng mà em có công nhận với anh một điều rằng là rừng Việt Nam là một trong những rừng nhiệt đới đẹp nhất thế giới không? Nó là chắc chắn rồi, chắc chắn rồi. Đó, mình không thể bàn cãi được đấy. Thứ nhất là về vẻ đẹp,
Thứ hai là về cái đa dạng sinh học, đúng rồi, tầng thực vật của nó. Gọi đa dạng sinh học, anh cũng là người chơi động vật và thực vật nói chung và chơi nhiều thứ khác nữa. Nhưng để mà nói về đa dạng động thực vật thì đúng là Việt Nam, biết tại sao nó lại đa dạng không? Nó nằm trên đường xích đạo. Nó nằm trên đường xích đạo. Đấy, cái câu đấy mới là câu đắt tiền đấy. Nhiệt đới gió mùa đấy. Đúng rồi, nhiệt đới gió mùa. Anh đã hiểu, em nói thật, rất nhiều động thực vật với những cái cây bản địa như này. Với những người Việt Nam mình có thể tiếp cận rất là dễ. Lấy động được, nhưng mà nhập về các nước khác thì cái giá trị. Nhưng với người nước ngoài thì nó lại là cả một cái gì đó nó rất là ghê gớm, đúng không? Các bạn có thể search thử Adicia SP Việt Nam ở trên Google thì các bạn có thể thấy các trang web nước ngoài họ đang bán và có chữ Việt Nam rất là to luôn. Cái giá trị của động vật Việt Nam bản địa trên trường quốc tế cũng rất được nhiều anh em pet keeper trên thế giới săn đón nhé. Rất nhiều, chứ không phải đùa đâu. Nếu sau này mà tương lai gần nhá, mà anh có thể gọi là hợp thức hóa được cái thú chơi động thực vật của Việt Nam này theo một cách chỉnh chu nhất, thì khả năng là anh sẽ chia sẻ với thế giới. Anh sẽ chia sẻ với các bạn quốc tế và khắp nơi trên thế giới để chia sẻ cái thứ nhất là vẻ đẹp của đất nước mình này. Thứ hai là đôi khi là tạo ra cơ mình làm cho người bản địa luôn, là cho bà con nông dân đấy, là tạo ra một nguồn thu đậm cho bà con nông dân luôn. Đó, mình làm như thế là thứ nhất là để là gọi là share cái thú chơi của mình là thứ nhất. Thứ hai là mình muốn nâng tầm cái đất nước mình lên. Đúng rồi, phải đóng góp cho cộng đồng. Vấn đề là phải đóng góp cho cộng đồng, chứ bây giờ mà không phổ biến kiến thức thì các ông gọi là lâm tặc vẫn cưa gỗ, tập chặt phá rừng, vẫn săn bắt động vật hoang dã. Chả bây giờ là cho người ta công việc là đây, đất nhà ông bản địa để ông nuôi đi, ông nuôi xuất khẩu đi, là người ta đỡ khổ không? Đúng rồi. Là rõ ràng luôn, cái đấy là rõ ràng luôn. Cái đấy mà tôi cũng muốn là các bộ ban ngành có một cái nhìn gọi là khách quan hơn để cho cái nền động thực vật nước nhà nó phát triển theo một cái hướng mà được kiểm soát nhé. Đúng ạ. Theo một hướng mà được kiểm soát mà tạo sinh lợi cho quốc gia thì tôi nghĩ là nên có một cái chế tài hay là một cái quy định nào đó để làm được việc đó một cách trơn tru và chuẩn hóa được theo với cả cái công ước quốc tế CITES. Cái đấy là cái tôi vẫn đau đáu, bao nhiêu năm nay tôi vẫn đau đáu luôn, để làm cách nào khác phát triển cái nền động thực vật nước nhà theo quy chuẩn quốc tế và được thế giới công nhận, cũng như là nước sở tại công nhận. Cái đấy là cái tôi rất mong muốn nhé, anh em chú ý. Đúng rồi. Thật ra thì Việt Nam mình thì anh em làm cái nghề giống em thì khi mà ra trường quốc tế bắt đầu giao lưu trong các hội nhóm nước ngoài thì bắt đầu là em thấy là cậu các bạn quốc tế nhìn vào các bạn còn cảm thấy là cậu không thể tin được. Thì rõ ràng em nói thầy nhá, em up đúng cái bài ở trên đấy mà em chỉ nguyên lần này em đấy chỉ tranh cãi với một bạn Tây, bạn bảo đây là ảnh em AI. Đâu để em ra Z đến Các bạn thì các bạn cũng không hiểu, không phân biệt được đâu là ai và đâu là thật, nhưng mà cuộc khổ quá, mình là thật, mình đẹp thật mà, nước mình quá đẹp. Đấy, cái đấy là một trong cách mà em chia sẻ cái văn hóa ra nước ngoài, chia sẻ cái nét đẹp của Việt Nam với cộng đồng bạn bè quốc tế. Cái đấy là cái rất là hay, và cái đấy anh cũng mong muốn bao nhiêu người anh cũng chia sẻ, bao nhiêu người em, bao nhiêu người cộng sự là cũng luôn muốn là đẩy cái đẹp chủ động lên một tầm cao mới, chứ không phải là mình chơi cho riêng mình. Nhất là em muốn phổ biến là khi mà mình ra quốc tế, mình không phải là mang cái thương hiệu của mình mang cái màu cờ sắc áo. Đúng rồi, phải là màu cờ sắc áo, chắc chắn luôn là phải màu cờ sắc áo. Thi đấu là sát ván luôn, là phải như thế. Chơi không chơi thôi, chơi là phải phá đảo. Thì ví dụ như cái môn thủy sinh, thấy là anh em Việt Nam gần như là chạm hết tất cả vinh quang. Đúng rồi, thủy sinh rồi. Thì em cũng muốn cái Terra hay cái bản cạn này của Việt Nam mình cũng phải vươn tầm như bên thủy sinh. Mặc dù là đúng rồi, thủy sinh nó xuất hiện ở Việt Nam phải 20 năm nay rồi. Rồi cái mô hình anh em mình đang chơi là cũng mới thôi, gọi là chục năm quay đầu thôi, chứ chưa được gây gớm lắm. Đúng rồi. Nhưng mà thôi thì mình tiếp cận sau thì mình sẽ phải tích lũy được những cái mà gọi là những cái của người đi trước chứ. Mình em cũng cá nhân em thì có một con bể dọc này 2022 em đã mang đi thi ở IVLC, nó giống kiểu IAPLC ở bên thủy sinh ấy. Rồi. Thì cái này IVLC thì nó là dành cho bán cạn.
thì cảm giác là mình đuối luôn đấy, tại vì cái môn này bên Hàn, bên Đài Loan, bên Trung Quốc cũng phát triển quá lâu rồi. Đúng rồi. Mình đi theo thì mình năm ấy là được top 81. Top 81 là được rồi, thế là cũng trong top 100 là được rồi. 81 là ông tận đội sổ thôi, nhưng mà còn trên được mười mấy ông. Thì năm nay là định mang con ngang này đi. Để con ngang này thì là em làm 2 cái cốc cổ thụ đan tay. Mang đi tao đầu tư tiền cho. Đây mang đi, năm nay là mang đi để thi. Những cái gì mà về tổ quốc thì tao xuất sắc luôn, tao là hy sinh luôn, tao sát phá luôn, tao làm đất cũng được, cho chúng mày làm chân đấm để bêm, tao làm đất được. Nhưng mà vấn đề là phải chiến đấu vì một cơ sở áo vì tổ quốc nhá, không phải vì thương hiệu. Đúng rồi. Ở đây em không nói về thương hiệu. Lúc vào cũng Mà đối với thương hiệu ngày xưa hình như là anh nhớ là mày bỏ một công việc mức lương khoảng hơn $1.000 để về làm ngay đúng không? Tại sao mày lại có cái ý tưởng nó là gọi là khác bọt vậy? Người ta thì muốn ổn định, còn mày thích sóng sánh à? Em nhìn là nghề chọn người đấy thầy ạ. Nghề chọn người nó là duyên đấy. Mình trước thì em làm về quay phim. Thì khi mà em làm cho một cái tập đoàn lớn, thì một tập đoàn lớn đấy thì cái tập đoàn tự nhiên nó xảy ra biến cố. Thế là mình rơi vào cái hoàn cảnh là thất nghiệp. Rồi. Chứ không phải là bỏ việc đúng không? Đúng rồi. Đấy là gọi là thất nghiệp luôn đấy. Và đấy là em thật ra là nó có thất nghiệp cũng, nó là bảo thất nghiệp cũng phải, thế là công ty tiếp tục giữ để làm, nhưng mà mình không thích nữa được rồi, tại vì là đó thì người lại đau. Thế rồi, nói thế mới là đúng, nói thế mới đúng kịch bản như thế. Thì lúc em nghỉ làm, đợt đấy làm cái nghề này, cái nghề quay phim nó stress quá. Thế là làm con bể về chơi, tự làm tự chơi, nên là up lên Facebook. Bạn bè gọi là nhìn lạ mà đấy, bạn bè kia chả lạ. Khoái. Xong rồi em còn bắt đầu đăng, bởi vì em nghiện cái setup cái góc máy tính ấy. Đó, thì setup góc máy tính của mình, chụp cả cái bể đấy lên cùng cái góc setup máy tính của mình. Thế là mấy bạn ở trong group setup đấy bắt đầu vào hỏi mua. Thấy đẹp. Vấn đề phải là người ta thấy đẹp đấy em, phải trùng sóng, phải trùng máu, người ta thấy đẹp thì bắt đầu người ta mới đề cập, với cả người ta đặt vấn đề. Đấy, cái gì thế không? Khi mà cái tác phẩm mang tính nghệ thuật mình chạm đến trái tim người xem thì chắc chắn là người có tiền, người ta thích, người ta sẽ là mua. Còn ông nào mà lọ mọ như dạng anh em mình, người ta sẽ hỏi kỹ thuật làm ra cái bể đấy. Đó, đấy sẽ cũng loanh quanh chỉ có mấy cái trường phái đấy thôi. Vâng. Nhưng mà từ đó là anh hiểu là từ đó em bén duyên với nghề đúng không? Đúng rồi này. Hay. Đây là thị trường ngách nha anh em nhé. Người níu giữ nét đẹp tự nhiên và là người tạo ra giá trị gọi là tinh thần cho mọi người, cho cộng đồng. Theo tôi hiểu là như thế. Cái nghề này mà lúc đầu bố mẹ em cũng có ủng hộ đâu. Thì nghề này nghề làm đẹp mà. Không ủng hộ, tại vì là cũng muốn là duy trì là mình ổn định. Chắc là anh nghĩ là bố mẹ em sợ là không ổn định. Đúng không? Anh nghĩ không ổn định đấy. Tại vì đa phần là đến 90% là ông bà cha mẹ dạy chúng ta rằng là cần phải có một công việc ổn định này, tạo ra giá trị cho bản thân và những người xung quanh. Đúng rồi. Thì sau một thời gian thì em cũng chứng minh là em cũng có tạo giá trị từ cái nghề này cho lan tỏa đến cộng đồng này, tạo giá trị về cả tài chính nữa. Cái đấy thì mình không thể thiếu được. Nên là bắt đầu bố mẹ yên tâm. Và đấy, quan trọng là đấy, như bao lần anh nói là đấy là điểm cân bằng giữa thú chơi đam mê và cái thú chơi đam mê này và cái tài chính để nuôi sống mình. Đúng rồi. Để mình gọi là có nhiều cái ý tưởng để làm những việc khác nữa. Đúng rồi. Tất nhiên phải có nguồn cơn chứ, phải có lửa để có khói mà. Quay lại cái câu chuyện về cái nghề này thì em quay lại câu chuyện về em nói là một cái sản phẩm làm cho mình chơi và một cái sản phẩm làm cho khách nó khác nhau như nào. Đấy là cái em tin là bất kỳ ai làm cái nghề nào về làm đẹp tôi cũng gặp phải. Ông quay phim hay ông chụp ảnh thôi cũng gặp phải hết. Đúng rồi. Có thể đó đẹp nào chẳng có hai mặt. Đúng rồi. Nói luôn là vấn đề là chẳng có hai mặt. Em cũng dạy các bạn nhân viên của em thế. Em không, các bạn nhân viên khi mà làm bể ra sản phẩm cho cửa hàng, em không thể đặt cái góc nhìn của em vào trong cái sản phẩm được, mà em bắt buộc phải đặt cái góc nhìn của khách vào cái sản phẩm khi nhìn cái bể của em á. Đúng đó, là phải như thế. Không được là em thấy đẹp thôi nhưng mà khách không thấy đẹp thì điều đấy là rồi.
trong kinh doanh thì điều đấy là không được. Đây là khách là người bỏ ra ngân xuyến để xây dựng cái vẻ đó, thế nên là mình phải làm theo chủ đầu tư, không phải làm cho chủ đầu tư. Còn ông thích chế cháo gì cho bản thân thì ông chế sau. Còn cái đấy là nảy nhất thì là vừa khách cái đẹp mà vừa mình cái đẹp thì phải sự hạnh phúc gọi là Rồi như thế là ông phá đảo rồi, như thế là ông phá đảo rồi. Ông vừa hiểu được ý tưởng của khách mà ông lại vừa cài cắm được cái đẹp của ông vào, cái đấy là phá đảo rồi, cái đấy là hiển nhiên thôi. thì cái mình đặt khi mà làm bể em cũng bảo là bỏ cái tôi bản thân. Ông nào làm bể nghề này chả cái tôi cao, Đúng rồi. thích Luôn luôn thích cạp được nghe đúng không? Luôn luôn thích áp đặt. nhưng mà cá nhân góc nhìn kinh doanh của em thì không phải là thằng củ nghệ củ hừng gì cả. Em là góc nhìn kinh doanh nhiều hơn. Em đặt về cái mảng kinh doanh nhiều hơn vào trong các sản phẩm của em. Thì em góc nhìn của em là như thế. Nó phải nuôi được mình đã thì Đúng rồi, không phải đại đi được cái gì cũng thế thôi. Nhiều khi là đam mê quá thì lại thành ra dở người đấy. đúng rồi. Là dở người đấy, là vỡ nợ đấy, là bán nhà đấy. Trên bàn đây em thấy là em có rất nhiều những tác phẩm mà liên quan đến gọi là rêu bảo tồn hay là tư bản rêu. Thì em có thể nói qua cho người biết là cái cách chế tạo, nguồn cơn nào mà dẫn em đến cái thú chơi này, hay là cái cách kiểu setup này. Thì cái rêu bảo tồn này hay tiêu bản rêu này nó khác. Cái rêu tươi kia là một chỗ. Tất nhiên nó đều là cùng một xuất phát đấy, đều là rêu tự nhiên hết. Đó, nhưng mà rêu này nó đã được bọn em kiểu sơ chế hay là xử lý qua để nó giữ được cái vẻ đẹp của rêu là màu xanh như này. Nó như là hoa khô ấy, thầy. Rồi, hiểu. Nôm na nó như là hoa khô. Động vật cũng thế mà. Động vật làm tiêu bản cũng vậy, là tùy con sống mà chẳng may bị tai nạn chết thì mình cũng có thể là làm một cái tiêu bản rất là đẹp. Đúng ạ. Nguyên trạng là tự nhiên đấy. Giữ vẻ đẹp. Đúng rồi. Giữ. Hiểu. Thì cái rêu tươi mình hay phải tưới nước này, ánh sáng này, độ ẩm cao này, mát này. Đấy. Nhưng quá nhiều yếu tố để gọi là duy trì đúng không? Đúng cái đẹp là tốn khá Như là cái rêu đấy mà gắn lên tranh xong rồi treo trên nhà thì gần như là không thể. Chắc chắn là không thể luôn, chắc chắn là không thể luôn. Không thể làm được như thế được. Nên là có cái loại rêu bảo tồn này nó sinh ra là để phục vụ những cái môi trường để có khó. Theo anh hiểu là loại hình này cũng là mới về Việt Nam đúng không? Đúng rồi. Và đang được phổ biến, đang được phổ cập dần. Đang được phổ cập dần, lưu giữ thiên nhiên đúng không? Gìn giữ thiên nhiên cho những ông lười. Ông Trump thì lại là phải tưới tắm lại phải ánh sáng. Nhỏ riêng nhá, con này nhá, mà tưới thì đi. Thế là đi luôn à? Vâng, nó chỉ luôn giữ nó khô. Thì đã bảo rồi, dành cho ông lười, ông Trump dính vào là đi luôn. Ông Trump dính vào là đi ngay. Nên là nó phải tránh cả ánh sáng mặt trời. Nó chỉ cần ánh sáng trong nhà thôi. Ok. Nhưng là nhiều khi khách lại hỏi em là như này: và thế dùng cái đèn tái tạo ánh sáng mặt trời có được không? Đó. Thì nó tránh ánh sáng mặt trời không phải là vì cái về quang phổ hay các thứ của nó, mà nó tránh cái tia UV đó. Nó vào cái rêu nó sẽ gây rêu nó bị hỏng và rũ rêu đó. Chứ còn ánh sáng quang phổ thoải mái nhá, ánh sáng mà để trồng cây thoải mái, chơi thoải mái, không vấn đề gì ra gì chỉ để. Đấy. Đúng là loại nghệ thuật có rất nhiều loại. Ông nào Trump thì lại chơi hàng thật, ông nào lười thì chơi hàng giả. Vấn đề giả lại chơi là cốt lõi là hàng thật. Thật như giả mà giả như tôi nhìn nó không phân biệt được đâu thật giả luôn. Thực ra là trên bàn là toàn là hàng giả luôn, hàng tiêu bản luôn, nhưng mà không phân biệt được luôn. Trong gư có vô mà đây. Ở đây em có thể nói qua cho anh một ít về cái tác phẩm này, anh thấy khá là đẹp. Theo anh được hiểu ở đây là một dạng cây bonsai, đúng rồi, trên nền một cái chum này là cái chum gì? Nói về xuất xứ của con này, nó là sự kiện thương đau. Sự kiện thương đau à? Sự kiện thương đau là cái bình này là mẹ em hôm đấy mẹ em để nhờ dưới này. Em lại lỡ tay làm vỡ. Đấy. Thì mình lỡ tay làm vỡ thì mình lại phải có lý do. Mình lại bảo là thôi con làm cái kiểu như này, kiểu mới. Thật lớp liếm này em làm kiểu vỡ kiểu 3D qua đủ mà thấy. Rồi, hiểu. Đấy nhá. Cái vấn đề này là liên quan đến tái chế anh em nhé. Cái vấn đề tái chế rất là hay. Đây, có thể với người khác hoặc là những người mà không thích sự gọi là sắp đặt hay là không thích sự gọi là chỉn chu, thì khi mà một cái bình bị vỡ, có thể là chúng ta đem đi vứt rác luôn.
vứt rác luôn. Đó. Đấy, nhưng mà đây với một con mắt, tôi có thể nói là một con mắt nghệ thuật nhá. Một người gọi là có tâm hồn nghệ sĩ, đấy, người ta chế tạo ra một cái bình từ một chum vỡ thành một tác phẩm bonsai để bàn, khá đẹp luôn, nhìn đã thích luôn. Chả lẽ tí nữa xin lốt là chỉ sao nó đấm. Đẹp. Rồi, con này theo anh hiểu là trường tồn với thời gian đúng không? Trường tồn luôn. Vậy sao? Má, ông làm một người có thể là xử lý những cái quả cơ cấu như này là ok à? Đẹp, công nhận đẹp thật. Đây gọi là cây ôm lu ạ. Em gửi lên AI bảo đặt tên, nó bảo còn gọi nghệ thuật đấy chưa đặt tên nào. Đấy, nghe thế thì là làm mới. Nó mà chưa biết đặt tên nào thì nó là mới rồi. Thôi, bỏ qua cái vấn đề là cây ôm lu này đi thì chúng ta chuyển sang cái kia kìa. Anh thấy cái kia là giống, rất giống một dạng loại hình là vũ thú chơi của rất nhiều người, nhưng mà phần lớn là đa phần những người lớn tuổi. Thì đây giống một dạng bonsai, đúng không? Một dạng cây size nhỏ đấy. Nói qua đi em. Bonsai này thì cũng như thủy sinh. Bên thủy sinh người ta có cái layout bonsai. Thì em cũng suy nghĩ lâu là tại sao cạn mà không chơi được. Thế nên rêu bảo tồn nó đáp ứng cho em một cái nhu cầu như thế. Tại sao? Để đa nhiệm được mà. Nó phải hiểu là rêu tư bản nó có thể đa nhiệm được cho các loại địa hình và các loại bố cục luôn. Nó có nhiều tính năng, nó áp dụng được nhiều cái môi trường mà trước giờ mấy anh em chơi rêu tươi không thể làm cả. Thì em thấy cái loại hình này rất là hay, dành cho mấy em bán rất nhiều sản phẩm này cho các bác kiểu cũng khá lớn tuổi mà để bàn trà ấy này. Mặc dù em phải thú nhận đây không phải là phong cách của em, nhưng mà vì là thị hiếu của khách hàng, mình phải làm cái kinh doanh, thị hiếu khách hàng thì mình vẫn phải làm ra. Chúng ta cũng phải nghệ thuật thì cũng phải kiếm ăn chứ. Nhưng mà bất kỳ một sản phẩm nào em muốn đưa ra thị trường thì nó đều phải chỉnh chu hết. Tất cả các phần lũa mà bọn em ghép xong bọn em đều mài. Xong rồi bọn em anh cứ nhìn thấy cái nét tỉ mẩn ở trong cái dạng bố cục này. Bọn em mài ở phân cái vân trắng. Đúng rồi, từ cách sắp đặt cái rễ, bộ rễ làm sao ra cái nét tự nhiên mà nó quy chuẩn về cái hình mẫu. Chắc chắn cái này làm phải có khuôn mẫu rồi. Phải có những cái hình mẫu. Một là từ những cái cây thật, tán lá như thế, gốc rễ như thế, hòn đá đặt ở đâu. Anh nghĩ là nó phải theo một cái bố cục nhất định thì nó mới ra được những cái mà nó mượt mắt như này được. Đúng rồi, phải có, chắc chắn thôi. Bọn em cũng lấy ý tưởng từ cùng Nhật. Cái thứ hai là bonsai thường kiểu như Mai Triều Thủy hay là Cần Thăng. Đấy thì cũng lấy xem một số form mà thành phẩm của các anh em nghệ nhân chơi bonsai á. Đúng rồi. Thì bọn em cũng tham khảo qua. Đúng rồi. Để mình làm tái tạo lại. Bảo vào dùng nó có thể cứ thấy nét gì nó quen hóa ra đúng như là luôn đúng. Đúng rồi, nó là dạng mô phỏng bonsai để bàn. Vâng, tại vì là ngay cả bản thân mình khi mà mình bonsai là một cái môn nghệ thuật cực kỳ khó. Cái môn hình loại hình đấy anh cũng chưa đến tuổi chơi luôn, Mà mình thì cái môn đấy thì gần như là không biết gì cả, nên là bắt buộc phải tham khảo rất là nhiều về dáng thế, dáng đổ, dáng huyền, dáng cử. Đây dáng huyền, đây dáng huyền. Tôi nhìn từ ra dấu huyền tôi biết ngay là dáng huyền này, chắc chắn rồi. Bọn em phải tham khảo khá là nhiều. Không, đúng, anh cũng khuyến khích các bạn trẻ là cần sáng tạo nhưng mà vẫn phải trong một cái khuôn khổ. Đúng rồi. Mà được phần đông công nhận. Còn trừ khi ông điên hẳn cơ. Ông điên hẳn, ông đi ra một ngạch khác thì tôi không nói. Ông mà tạo được thị trường mà ông tạo được cái tệp khách hàng của ông từ một mảng khác hoàn toàn thì tôi không nói, nhưng mà để phổ cập dân chúng, phổ cập phần đông thì theo anh nghĩ là tất nhiên là vẫn phải đi theo lối mòn. Đúng rồi. Nhưng mà vẫn không thể gọi là không sáng tạo đi không? Đúng rồi. Thì đây là một sản phẩm sáng tạo nhá anh em nhá. Đây là một sản phẩm sáng tạo từ nguyên vật liệu, hòn đá này, gốc cây này, cho đến những cái phần rêu ở phía trên, giả những cái tán lá cây ở ngoài tự nhiên ấy. Ở ngoài thì là lá cây thật. Thì còn khi mà chơi loại hình rêu bảo tồn này thì chúng ta sẽ gắn rêu lên thôi. Thì anh em thì thấy những cái tán lá cũng y chang như thế, mà nhìn xa từ đây cách ra đến ngoài kia khoảng tầm 5 mét thôi, anh em không biết đâu là cây thật, đâu là cây giả luôn. Chỗ này là tôi gần cái tác phẩm này khoảng tầm 80 phân thôi, thì tôi còn nhận biết được, nhưng mà sai hơn tí là tôi cũng chịu luôn. Đa phần là những thú chơi là những thú gọi là xoa dịu cái tôi. Đấy. Theo anh hiểu là xoa dịu cái tôi sẽ có một góc, ông nào cũng sẽ có một góc tự kỷ nếu mà là chơi nhá. Vâng. Ông nào sẽ có một góc tự kỷ, ông chơi cây, ông chơi con này, ông chơi lan này, ông chơi lá này. Đúng rồi.
rồi là ông chơi tư bản các thứ, tất cả chỉ là ông thấy đẹp, ông rung động về nó thôi. Sướng là được. Đúng rồi, sướng là được. Chỉ là ông rung đẹp về đó đâu, sướng là Mọi thứ là có thể bớt quan trọng hơn. Em cũng bảo với nhân viên của em là làm sản phẩm xong là phải động được đến sướng của khách. Đúng rồi. Mình phải làm khách sướng Được đã. vào cái điểm gọi là ăn tiền đấy. Sau từ những cái bắt đầu em học, thứ nhất là mình may mắn là mình có những người anh đi trước đã từng qua bộ môn này rồi, truyền đạt lại em mình là thứ nhất. Thứ hai là mình đối chiếu với các nước làm cái nghệ thuật này trước rồi, mình đối chiếu thì mình may mắn là được khách hàng ủng hộ và bắt đầu được trải nghiệm những cái vấn đề đó, luôn đối chiếu và học hỏi lẫn nhau. đúng rồi. Cái bức tranh rêu nó càng ngày nó càng trở nên to hơn, càng ngày càng ngợp. Và cái em nghĩ là cái rêu cơ bản này, rêu bảo tồn này nó sẽ là một cái làn sóng mới đấy, làn sóng mạnh đấy. Anh cũng đánh giá nó sẽ là một cái thú chơi trong tương lai nhá. Nó sẽ phát triển trong tương lai. Tại vì như ban nãy em nói là em chia sẻ thì nó sẽ đảm bảo được tất cả yếu tố mà địa hình mà rêu thật không đảm bảo được, và không gọi là không đáp ứng được. Đúng rồi, môi trường sống không đủ. Môi trường không đủ, hay là ánh sáng, hay là nhiệt độ độ ẩm gì đó. Ok, thì đây sẽ là những cái gọi là tác phẩm của để đời luôn. Có nghĩa là người chết cây vẫn còn, đúng không? Người chết cây vẫn còn luôn. Sống mãi đấy. Một tác phẩm bonsai size nhỏ. Đấy, là mô phỏng lại của anh em nhìn kìa. Đấy, một cái size nhỏ, một cái size lớn. Về bố cục với cả nguyên vật liệu thì cũng thế đấy. Cũng có cây, cũng có lá, cũng có đá, mà cũng có rết đâu. Đều như nhau à. Nó chỉ loanh quanh như thế thôi. Rồi, ok. Ủa, Cái này em có nghĩ xuất khẩu không? Về cái xuất khẩu thì nó là ước mơ đấy, mong muốn đấy. Qua là hiện tại là mình khả năng của mình nó chưa đáp ứng được cái nhu cầu xuất khẩu. Và em tất nhiên là em vẫn muốn là đưa cái sản phẩm của Việt Nam. Việt Nam thì về chắc là thấy biết rõ là về handmade, về đồ thủ công thì phải là cũng xếp top thế giới đấy. là vừa lại Gọi là anh nói, anh chỉ nói một câu ngắn gọn thế này nhá. Nếu mà cái đam mê, cái nhiệt huyết của em nó đủ lớn thì việc duy nhất anh có thể giúp em là tiền. Cố gắng lên, cứ liên quan đến Việt Nam mà đưa ra vào ấy thì xuất khẩu mà đem về giá trị cho quốc gia thì vấn đề anh chỉ có thể giúp em được là tiền. Cố gắng lên nhá. Vậy vấn đề em hiểu. Lên, cố gắng lên. Đẹp, công nhận đẹp mà nó nhẹ. Đúng Lôi là em nhẹ nhàng. nhỏ nhẹ. Khi mà em làm cái nghệ thuật rêu này thì cũng có rất nhiều ý kiến trái chiều. Đó, mình đây em chia sẻ thật luôn, có rất nhiều ý kiến trái chiều là tại sao cái rêu đang sống mày lại để nó chết. Đấy thì em giải thích một lần luôn là rêu bọn em dùng cho các phiên bản này toàn là rêu chết rồi. Không, bọn em còn dùng rêu sống để bọn em. Cái này hay là gì? Cái này nghe. Cái này hay này. Cái này có thể nói ngắn gọn là ban thành của chúng ta làm sống lại những thứ đã chết nhá. Làm sống lại những thứ đã chết chứ không phải là làm chết đi một thứ đang sống. Cái này anh em phải chú ý nhá. Cái này rất hay luôn. Cũng giống như là tôi là hay đi nhặt rác, hay đi gọi là tái chế, gọi là những cái thứ mà người ta bỏ đi ấy. Cái đấy nhân văn nhá, rất nhân văn, và tôi hứa là tôi sẽ đòi đi nó lại rất nhiều lần. Tại vì cái tiêu bản này, ngay cả những anh em làm tiêu bản thú vấp phải rất nhiều cái đến cho bạn như thế. Đúng rồi, đây cũng chia sẻ với anh em luôn là những người làm tiêu bản thú không phải họ giết chết con thú đấy rồi làm tiêu bản, mà những con thú đó thường thì là đã chết rồi thì mới đem ra làm tiêu bản. Ví dụ như tôi nuôi một con thú nào đấy mà tôi có quá nhiều tình cảm cho chúng chẳng hạn, thì khi mà tuổi già diều nó mất đi hoặc là một tai nạn nào đó thì tôi sẽ đem những cái con thú đó của tôi qua cho những bạn làm tiêu bản như bạn Trung để lưu giữ lại cái khoảnh khắc và những cái kỷ niệm đã từng có trong quá khứ đấy. Đấy là một cái vỗ về nỗi đau ấy, và cái mà chúng ta có thể khi mà ngoài kia có những cái công việc này, học tập này, bộn bề lo toan cuộc sống, mà khi chúng ta có được cái góc đấy góc của riêng ta, chúng ta về chúng ta nhìn ngắm lại hoặc là chúng ta hòa mình vào trong đó, thì đó cũng là một cái nét gì đó nó khá là ok. Nó làm chúng ta là
bớt đi cái gọi là đau đớn của mất mát ấy, của tương lai sắp tới và hiện tại đã qua nhé. Tại sao lại sau rồi khi mà em trả lời thế thì người ta lại bảo là tại sao mày nhiều rêu chết vậy? Thì đơn giản thôi, cái câu chuyện bọn em nhập rêu về thì quá trình bọn em làm ra một cái bể nó không đơn giản là tôi lấy rêu hay là lấy cây từ rừng, hay là tôi nhập rêu cây từ rừng tôi về tôi trồng vào thẳng vào có khách. Câu chuyện đấy không bao giờ có chuyện đấy xảy ra được. Tại vì khi mà đang một môi trường đang mở như thế, nó là một sinh ra ở trong một môi trường rộng lớn mở, mình cho vào một cái bể hầm kín thì phải có giai đoạn thuần, Đúng rồi. giai đoạn dứa. Thì như thú đấy bà, nuôi con gì trồng cái gì cũng phải thuần. Thì khi mà gặp vào giai đoạn thuần dưỡng đấy thì nó phải loại bỏ những cá thể mà không Đúng rồi, không đồng cược, đúng rồi. Cùng chuẩn được. Thì những cái cá thể rêu mà không chịu được hay là nó chết đi thì bọn em sẽ tái sử dụng lại lần nữa. tái sử dụng. Thay vì mình vứt đi thì mình tránh lãng phí ấy. Đó là tránh lãng phí thì em lại sử dụng hợp lý mà mục đích khác cũng hợp lý. Cũng hợp lý. Tiếp theo vào sự kiện thì tôi sẽ giới thiệu anh em một thú chơi của bạn Thành. Đấy là thú chơi kiểng lá. Đấy, cái này tôi cũng đã nói rất nhiều trong những cái chương trình trước rồi. Thì đến đây tôi lại thấy ông tướng này có rất nhiều kiểng lá to vãi nho luôn. Là ông Thành, ông giới thiệu cho tôi biết là ông có những cái loại hình gì ở xung quanh đây là. Thì đây là em thì chơi thuần là về Anthurium. Đó, Anthurium nó. Thì ở đây có một số dòng original của Anthurium, có nghĩa là dòng cơ bản. Đấy, ví dụ như là Queen. Đó. Queen là hoàng hậu đúng không? Đó, cân. Đấy, Queen là phải có cân. Anh biết hai con này luôn. Hôm trước đến nhà chung là vôi. Anh cây bé đúng cái này đột. Đây ta xin chào anh em, ngoài tự nhiên nhá, lá này có thể hơn 1 mét nhá. Những cái lá này dài hơn 1 mét, là dài một sải tay của tôi là nó hơn 1 mét, tầm 1,2 m, 1,5 m đấy. Rất to. Đây là Anthurium best, bọn em hay gọi là best. Thì cái nhiều người chơi Anthurium không chơi Anthurium, em xin lỗi, nhiều người không chơi Anthurium sẽ nhìn ra bảo là con nào giống nhau mà lại có giá trị khác biệt. Là vì sao? Là khi mà mình chưa ngập thôi, mình ngập rồi thì bắt đầu mới thấy cái sự khác biệt của nó. Mà cái thú chơi thì thường nó đánh mạnh vào cái cảm giác sưu tầm. Mình có cây này rồi thì trong bộ sưu tập mình lại thiếu cây khác. Muốn có cây khác. Thì đây nếu mà mọi người đã chơi về Anthurium rồi thì biết là ngoài miền Bắc khí hậu chơi Anthurium cực kỳ khủng. Đúng rồi, quá nóng hoặc quá lạnh. Để ra được những cái lá mà nó to như này thì mà đây là còn trải qua nhiều vết xước luôn. Đúng rồi. Mà không thể giữ được, mà em gần như không động vào nhá. Ở nhà tôi chơi tôi biết mà. Đấy, có những cái lá mà không động một tí nào vẫn cứ chơi được, không hiểu lý do gì. Không biết vì sao vậy. Nước bên lạ. Nếu mà đây là hai con Anthurium puppy thì bọn Anthurium này nó cũng như cái ổ rồng của em Trung chơi thôi. Lai tạp mẹ con tuôn nung mà cùng là một mã, cùng là một dòng nhưng mà ra hai sắc độ, ra hai trạng thái. Anh thấy mất thường nhìn thấy là hai kiểu form lá đã khác nhau, hoàn toàn khác nhau, màu sắc khác nhau, form lá khác nhau rồi. Mà cái bọn Anthurium này thì chính vì cái cách lai tạo của nó quá nhiều thế nên là cái thú chơi của người ta gần như là nó không phá đảo được, không giới hạn, khó. 2-3 năm trước thì sở hữu Queen là bảnh, đúng rồi, là đẹp trai rồi, là một thế lực gì đó rồi. Nhưng mà giờ có ra các con hàng lai của các bên Eco, của bên Indo, nó lại ra các hàng lai tuyển hơn thì người ta lại bắt đầu đi sưu tầm. Đây những con như này Đều thế nói sưu tầm cả đời đúng không? không thể hết được. Em vậy nghề chơi cũng làm công phu đấy, cái gì cũng đau đớn và nước mắt và cả tiền bạc luôn. Mấy em chơi Anthurium với em toàn bảo là khi mà gặp Anthurium thì không phát gì hố vôi, rơi vào hố sâu luôn không tải được thì rõ. Thôi thế nên là anh cũng khuyên chân thành là em phải biết chế là cái đam mê của mình. Đấy, làm sao lấy điểm cân bằng được, giữ chơi là đam mê và gọi là sở thích với cả rồi dần định là công việc, cuộc sống của mình nữa. Nó phải tìm được điểm cân bằng chứ không phải là thích chơi là chơi đâu. Bây giờ là còn chưa vợ con thì đúng không? Sau này còn vợ con nó vào thì cũng giống tôi thôi. Chơi chết người luôn. Thôi tranh thủ đi chơi vợ, cố lên, em còn mấy năm nữa thôi, cố lên. Mà cái Anthurium này nó phù hợp với cái việc làm công trình. À, tại sao?
Nhưng mà đợt này em bắt đầu sử dụng Anthum một cách gọi là mình học được từ những người thầy của mình cái cách mình sử dụng kiểng lá. Thì bây giờ thấy có rất nhiều công trình lớn, công trình tiền cây lớn người ta sử dụng rất nhiều cây kiểng lá như philo. Có. Trong công viên của anh cũng có. Vâng. Nhưng mà em, cá nhân em nhá, đây là ông nhìn mới của em và mới được tiếp theo. Đấy, ông nhìn được mới được nhận ra và tiếp thu. Thì là khi mà muốn một cái công trình nó bền theo năm tháng, mình phải tiết chế kiểng lá lại. Đấy là cá nhân em thấy nhá. Và tại sao vì thế? Kiểng lá khi mà cho vào một cái môi trường nó chuẩn, tất nhiên là anh em mình xét cây cối, xét công trình thì mình chắc chắn là mình biết nó Đúng rồi, nó sống cái môi trường nó chuẩn, đúng không? nó sống ở đâu là biết rồi. Mình tìm được môi trường chuẩn cho nó rồi, chắc chắn là mình sẽ xét được môi trường chuẩn. Nhưng mà khi mà cái bọn này gặp môi trường chuẩn thì nó phát, Không kiểm soát được tốc độ với cả cái phía đúng không? nó phá vỡ layout mình quá nhanh. Đấy, thế nên là lại quay lại về những cái con hàng đặc hữu Việt Nam. Tất cả hàng kiểng lá, philo hay Anthum, bây giờ em dùng Anthum là nhiều nhất, đa phần nhiều. Tại vì cái xu hướng mọc của bọn Anthum là hướng về một hướng thôi. Đúng rồi, hướng sáng, hướng về phía ánh sáng. Nó hướng đẹp. Đây, ví dụ những con như này, đấy, thế nó hướng rất là đẹp. Nó chỉ về một hướng thôi. Ok. Và nó phát thì nó cũng sẽ trong một cái cúc của nó. Nó không như bọn philo. Bọn philo như bọn là Philo lại léo. hạc. Bọn hạc mà để nó phát ra thì đúng là giỏi luôn. Tôi thử rồi. Đúng rồi. Rồi. Đấy, em sử dụng bây giờ mà em mới quay ra dùng làm cho khách thì thứ nhất là mình dùng cây đặc hữu Việt Nam, giá trị cái công trình ấy nó sẽ giảm tiền đi cho khách. Nhất. Thế thì em có thể giới thiệu qua một cái số công trình lớn của em không? Có, em sẽ giới thiệu mọi người qua một số cái công trình mà em đã từng làm mà áp dụng cây bản địa Việt Nam. Đó. Thì cây bản địa Việt Nam mà em áp dụng thường em hay dùng là bọn dương sỉ. Dương sỉ, Anh thích dương sỉ mà. thì Việt Nam quá nhiều dòng dương sỉ, từ to đến nhỏ, từ cỡ đại đến cỡ mini. Đấy, cái gì cũng có. Thứ nhất là dương sỉ, thứ hai là tổ quạ. Em thấy con tổ quạ, tắc kè Đồng ý, rất đẹp. là những cái dòng mà Rất phổ thông và rất đẹp. quá dễ chơi. Thứ nhất nó dễ chơi, mà thứ hai là nó lớn, nó không bị lớn nhanh. Không bị lớn quá. Trong một khoảng thời gian nhất định là không bị lớn quá. Và sau đây tôi sẽ giới thiệu anh em một số công trình của bạn Thành đã làm và hiện tại bạn vẫn đang làm. Những công trình tiếp theo anh em đón chờ nha. Em có một số cái công trình lớn mà đã từng làm rồi. Ví dụ một công trình ở Thanh Hóa này, công trình này làm quán cà phê kiểng. Cà phê kiểng lá đấy à? Kết hợp cả hồ coi. Biết, công trình đấy anh biết. Vâng. Có đợt áp phôi anh biết. Và cái công trình đấy thì thuần là về kiểng lá. Nhưng mà được cái tại sao lại cái công trình ấy bọn em làm phun kiểng lá được là vì khách hàng cũng là người chơi kiểng. Đúng rồi, Họ hồi nó đúng sóng ở ông anh ấy lại hiểu cái hướng phát triển của kiểng lá như nào, cắt tỉa sao cho nó giữ form của cái tường đấy, nó không bị phát quá. Thì đấy là khi mà mình làm thì bọn em cũng thường nói luôn với khách là nó sẽ như này, anh chọn phương án như nào đấy, và bọn em sẽ hướng. Tiếp theo có một cái công trình nữa là ở dưới Vĩnh Phúc thì ông anh này thì chơi kiểng lá có tiếng luôn, toàn bộ cây bọn em không phải nhập gì cả, Ái da, toàn cây của khách. Mà em thật thầy đợt đấy làm vừa run, tim đập chân run mà. Toàn min, hạc va, toàn cây giá trị cao đấy quá. mèo va, thiên nhiên kiện va, toàn hàng va mà em có thấy bây giờ đặt ở ngoài môi trường như thế, ngoài môi trường hở. Nắng mặt trời thì là từ 9 giờ sáng đến gọi là 6 giờ tới. Lắng vào ôi. Kinh khủng, bọn em mà làm Giờ là đủ chết rồi. làm công trình như thế mà thật sự là lúc ấy làm mà sợ. Thế thì cho anh hỏi thêm là qua những cái công trình như thế em đúc rút ra được cái kinh nghiệm gì về nghề? Em bị vướng mấy lần dở dang rồi, mấy lần lầm lỡ rồi, sai quá nhiều, bị sai mà nhiều lúc mà cũng có thể là nó là cái sai khách quan, không phải do lỗi của mình. Là ví dụ như một đợt em làm một cái Thanh Hóa, một cái bể bán cạn bằng cho một khách sạn 5 sao ở Thanh Hóa. Họ đập cả một cái nhà vệ sinh đi để bọn em làm.
thì ở đấy là bãi biển Sầm Sơn. Thì tại sao đợt đấy bọn em đã rất cẩn thận về vấn đề nước nôi rồi. Em chạy, em thật với thầy là chạy 2 lõi lọc, 2 bộ lọc. Trước khi em đã hỏi về cái nguồn nước, em đã nghi về cái nguồn nước ở đấy rồi. Em hỏi nguồn nước ở đây như nào, họ bảo là nước ở đây là nước giếng, qua xử lý lọc của khách sạn. Thì cái nước đấy là cho cả khách dùng. Thầy hiểu em không? Đấy, em làm cho cả khách dùng. Cái nước đấy người ta bảo, thì em lấy cái nguồn nước đấy chạy qua lọc một con lõi lọc thô nữa. Xong cuối cùng khoảng 1-2 tháng đầu tiên, ui anh, để đẹp dã man. Tưởng là Ngon, bê vô bê gủng thì tê như gì, như cái bát ô tê, lá to như bát ô tê, bê tê như thế. Mà bê vô là con khó. nhưng mà tóm lại bà Tóm lại là sau 6 tháng, sáu tháng khách gọi điện cho em nhìn cái bể mà em không nhận ra bể của em. Ủa đâu nào, nó nát tươn, nó vàng, úa. thế thì nguyên do gì mà dẫn đến tình trạng như vậy? Nước nhiễm mặn. Cái xài đấy nhá, cái là cái anh em mà làm nghề mà không khảo sát cẩn thận là toi nhá, là toi đấy nhá. Cái nước nhiễm mặn ngoài nhiễm sắt ra có thể khử được, nhưng mà nước nhiễm mặn là toi. Tại vì gần biển mà, lại còn đào giếng. Nên là đợt đấy em đã nghĩ là liệu nước ở đây có ổn không, mình đã nghi ngờ rồi. Nhưng mà khách bảo là trăm ok, tại vì nước dùng khách. Nếu mà như thế thì đấy là lỗi khách quan do chủ đầu tư chứ, Nhưng mà thì đâu phải lỗi của mình. Chắc anh này đúng không? Vâng, mình phải có trách nhiệm cái công trình mình làm ra. Ok. Đó, thì đợt đấy em về em bảo dưỡng lại hết 100%. Mình không lấy chi phí công cùng gì cả. Đấy, kiểu cây cối mua như nào thì mình gửi hóa đơn để mình làm lại cho khách thôi. Thì khách đợt đấy là bắt đầu sợ và bắt đầu dám mới đầu tư cấp nước từ nhà máy của thành phố Thanh Hóa kéo về Sầm Sơn. Rồi cấp nguồn riêng Chỉ để cho con bể đấy thôi. Thì bây giờ nó đây, chơi là phải như thế, chơi là phải tới. Mình đã vấp nhiều lắm rồi, em bị mấy quả rồi. Làm hồ coi dùng xi măng lại không khử xi măng này. Không, và dạo ở đây là anh thấy cũng có rất nhiều người ta nhìn nhận về cái không gian xanh với cả cái thú chơi này một cách đó là chỉn chu và khá là đầu tư nhá. Phải nghiêm túc hơn. Tại vì đúng rồi, phải nghiêm túc. Thì làm ra một công trình cây xanh như thế anh nghĩ là cái giá trị nó sẽ không hề nhỏ đâu. Nhưng mà đấy, thì dù sao những cái công việc mà em đang làm cũng là làm đẹp cho đời đúng không? Làm đẹp cho đời, làm đẹp cho người. Vừa rồi là tất cả chia sẻ trong số series podcast của Origin Animal. Và hôm nay với buổi chia sẻ thì tôi cũng giới thiệu với anh em đây là bạn Thành, biệt danh là Thành Cận, một trong người gìn giữ thiên nhiên nhé, một trong người gìn giữ thiên nhiên và đưa cái đẹp vào không gian sống, không gian xanh. Xin chào và hẹn gặp lại. Anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của Origin Animal trong tương lai. Xin chào. Các bạn. Rồi xong rồi, đi chơi về.